lời khuyên của bác sĩ dành cho người đái tháo đường á, hãy ăn những thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp, đừng có ăn những thực phẩm có chỉ số đường huyết cao, hay là hạn chế những thực phẩm có chỉ số đường huyết cao. Đó là những lời dặn dò chung chung, vì nếu mà chỉ số đường huyết thấp nhưng mà bạn ăn với số lượng nhiều thì vẫn có thể làm cho bạn tăng thêm cái đường huyết mà không hay biết. Hôm nay bác sĩ Vân Trang Nguyễn sẽ trao đổi tường tận để các bạn hiểu rõ hơn chăm sóc bản thân mình với cái việc mà lựa chọn thực phẩm như thế nào, chỉ số đường huyết thấp cao ra sao để chăm sóc sức khỏe được tốt hơn ha các bạn. Trong điều trị đái tháo đường cái việc ăn uống rất là quan trọng. Nếu mà kiêng khem quá thì người bệnh sẽ suy nhược, suy kiệt. Nhưng mà ngược lại, nếu ăn vô tư, bất chấp thì đường huyết luôn cao vượt ngưỡng, làm cho tình trạng bệnh nặng hơn và nhanh chóng dẫn đến nhiều biến chứng hơn. Cho nên chúng ta phải kỹ lưỡng, nhưng mà cũng không khó lắm nha các bạn. Để ý tí xíu là cũng dễ dàng thôi ha. Chất bột đường mới có chỉ số đường huyết, nó có vị ngọt, nó tồn tại với các dạng là đường, tinh bột và chất xơ. Chỉ số đường huyết của thực phẩm là một chỉ số có ý nghĩa dành riêng cho cái thực phẩm, không phải là chỉ số đường máu trong phiếu xét nghiệm của người bệnh đái tháo đường ha các bạn. Nó chỉ dành riêng cho thực phẩm thôi. Rồi, chỉ số đường huyết của một thực phẩm là khả năng làm tăng cái đường huyết sau khi ăn của cái thực phẩm đó. Các thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp thì sau khi chúng ta ăn vào thì cái lượng đường mà tăng trong máu từ từ, nghĩa là đường có tăng nhưng mà tăng thấp sau ăn. Thí dụ như là khoai lang ha các bạn. Còn các thực phẩm mà với chỉ số đường huyết cao thì sau khi chúng ta ăn vào thì sẽ làm cho đường máu tăng nhanh, nghĩa là sau ăn là tăng cao liền. Cụ thể chúng ta có 4 nhóm thực phẩm chia theo chỉ số đường huyết của nó như thế này. Thứ nhất là nhóm thực phẩm có chỉ số đường huyết cao từ 70 trở lên, như cơm gạo trắng nè, xôi nếp các loại nè, cháo, các loại bánh bột, bánh ngọt, kem, chè các loại, bánh quế, vải đóng hộp, khoai tây nghiền ha các bạn. Rồi, nhóm thực phẩm có chỉ số đường huyết trung bình nè là nhóm thứ hai ha, từ 56 đến 69, như là cơm gạo nâu nè, gạo lứt nè, xôi nếp lứt nè, cháo ăn liền, bánh mì lúa mì ha, bún, khoai tây chiên, khoai lang luộc, khoai sọ luộc ha, rồi xoài chín, đu đủ chín, vân vân. Rồi nhóm thực phẩm thứ ba có chỉ số đường huyết thấp từ 40 đến 55, như là sữa chua nè, kiwi nè, chuối nè, sữa dành cho người đái tháo đường như Babamil, Diasua nè, rồi nước ép trái cây. Nhưng mà mình tính nước ép trái cây là không để đường nha các bạn, để đường sữa vào thì nó là khác rồi ha. Rồi cái nhóm thứ tư là nhóm thực phẩm có chỉ số đường huyết rất thấp. Tất cả các loại rau xanh nè, hoa chuối hay là bắp chuối các bạn, rồi bắp cải nè, các loại nấm nè, hạt nguyên vỏ như là đậu lăng nè, đậu Hà Lan nè, đậu đỏ, đậu đen, rồi các loại trái cây như là cà chua, lê, táo, mận, ổi ha, rồi đu đủ mà hờm các bạn, là đu đủ mà chưa chín nhiều rồi các loại hạt giàu chất béo như là hạt bí nè, hạt hạnh nhân nè, hạt ốc chó, đậu phộng, đậu nành, và các loại sữa gầy, sữa chua không đường ha các bạn. Rồi sữa đậu nành, nước ép táo lê, nhưng mà tất cả là không có đường nha ha. Các bạn hình dung được và biết được 4 nhóm rồi ha. Cao, chỉ số đường huyết cao, chỉ số đường huyết trung bình, chỉ số đường huyết thấp và chỉ số đường huyết rất thấp ha các bạn. Rồi và chỉ có chất bột đường mới có chỉ số đường huyết ha các bạn. Nên xem lại các loại thịt, cá, trứng, đậu hũ có chỉ số đường huyết cực thấp hay bằng không. Rồi nên chúng ta sẽ an tâm với những cái thực phẩm chỉ số đường huyết cực thấp, nhưng mà cái gì cũng là trong giới hạn nhu cầu, vượt quá thì cũng không tốt ha các bạn.
các bạn thấy dễ hiểu, dễ nhớ không? Bác sĩ Vinh Trang Nguyễn đã kể ra quá nhiều thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp, rất thấp, cao, trung bình ha. Rồi các bạn sẽ sắp xếp được, phối hợp được các thực đơn chuẩn. Các bạn không phải lo kiêng này kiêng kia rồi ha. Hầu hết cái người bệnh thái đường khi biết về chỉ số đường huyết thì chỉ số đường huyết của thực phẩm thường nghĩ nhầm rằng chỉ cần kiêng những thực phẩm có chỉ số đường huyết cao thôi. Còn lại những cái thực phẩm mà có chỉ số đường huyết trung bình hay thấp thì ăn bao nhiêu cũng được, sẽ không làm tăng đường huyết sau bữa ăn. Nhưng mà không có phải vậy nha các bạn. Ăn hay uống một cái lượng lớn, một cái lượng quá nhiều thực phẩm chỉ số đường huyết trung bình hay thấp thì nó cũng có thể làm tăng cái lượng đường trong máu. Cho nên các bạn cần chú ý điều này nha. Nghĩa là giá trị chỉ số đường huyết thực phẩm cho biết cái loại tinh bột có trong cái thực phẩm đó, chứ không thể hiện được là cái lượng tinh bột khi ăn vào. Cho nên ăn vừa phải, ăn vừa đủ mới là quan trọng. Các bạn cần chú ý đến khẩu phần ăn như thế nào mới là điều cần thiết nhất để mà mình kiểm soát đường ha. Mình có thể ăn chỉ số đường huyết cao nhưng mà rất ít. Mình ăn chỉ số đường huyết trung bình một cách vừa phải ha các bạn. Chứ không phải dựa vào đó để mà ăn quá nhiều chỉ số đường huyết trung bình thì không nên. Các bạn nhớ điều này nữa nha, cũng đơn giản thôi. Chỉ số đường huyết của một thực phẩm phụ thuộc vào cách chế biến luôn. Thí dụ như khoai tây nghiền nè thì có chỉ số đường huyết cao, còn khoai tây chiên thì có chỉ số đường huyết trung bình. Nó khác nhau như vậy á các bạn, do sự chế biến nữa thì nó sẽ khác đi. Chỉ số đường huyết của một thực phẩm có sự thay đổi với các món nữa đó. Thí dụ như các bạn để ý nè, các loại đậu còn vỏ thì chỉ số đường huyết rất là thấp, nhưng mà mình đem nấu thành các món chè thì chúng ngấm đường, thì tất nhiên là chỉ số đường huyết nó khác rồi, nó sẽ cao hơn rồi, phải không các bạn? Các bạn ơi, cái đái tháo đường cũng không phải nhịn chè đâu nha. Khi gia đình mình nấu thì các bạn tách ra một ly đi, rồi chờ nguội nè, mình cho vào một tí đường kiêng, một tí đường cỏ ngọt gì đó là mình dùng thôi. Bệnh đái tháo đường không quá kiêng khem đâu các bạn, chỉ là ăn có chú ý thôi video sau mình sẽ nói về kỹ hơn các đường kiêng để mà các bạn chọn nha. Các bạn có ý kiến gì, thắc mắc gì thì comment bên dưới. Bác sĩ Vinh Trang Nguyễn rất là vui khi được trao đổi cùng các bạn. Cảm ơn các bạn đã đến với kênh của mình. Kính chúc các bạn sức khỏe bình an. Hẹn gặp lại trong video kế tiếp nha các bạn ha.